Xin chào mọi người đã quay trở lại với kênh của mình. Trên tay của mình đây là con chuột có mã là Logitech M590. Trong video này mình sẽ chia sẻ tại sao mình mua con chuột này và những tính năng hay ho của con chuột này. Ok, bắt đầu video thôi. Đầu tiên khi mà mình nhìn được con chuột này, nó có một thiết kế nhỏ gọn, dễ cầm nắm. Vì vậy nó có thể phù hợp với hầu hết tất cả mọi người. Khi mà mình cầm nắm, cảm giác của nó rất là thoải mái. Và từ tay nhỏ cho đến tay to mình có thể cầm con chuột này một cách thoải mái và dễ di chuyển. Con chuột này của Logitech có công nghệ là Silent Touch. Silent Touch có nghĩa là như thế nào? Nó giảm đến 90% tiếng ồn khi mà mình click chuột. Để mình cho mọi người nghe cái âm thanh khi mà mình click chuột. Thật ra cái Silent Touch nó không giảm thiểu toàn bộ cái tiếng ồn, nó không phải là bấm ở trong im lặng mà thực ra nó vẫn phát ra tiếng ồn, nhưng mà nó giảm đến 90% tiếng ồn đấy. Nên khi mà các bạn sử dụng ấy, mặc dù phát ra tiếng ồn nhưng mà mình không nghe thấy cái tiếng ồn đấy. Cái này rất hay khi mà các bạn làm việc ở trong văn phòng hay là làm việc ở buổi đêm, các bạn muốn sự yên tĩnh, các bạn muốn tập trung vào công việc của mình nhất có thể và mình không làm ảnh hưởng đến mọi người. Bởi vì khi mà các bạn làm việc ở nơi đông người ấy, mình click chuột nhiều quá, nó tạo ra những cái tiếng click thì nó làm, thứ nhất nó làm ảnh hưởng đến bản thân của chúng ta khi mà mình tập trung làm việc để nghe cái tiếng click đấy, và thứ hai nữa nó làm ảnh hưởng với mọi người đang tập trung làm việc hoặc là đang nghỉ ngơi mà mình bấm chuột nó cứ click thì nó sẽ ảnh hưởng tới mọi người xung quanh. Nên cái Silent Touch, cái tính năng này rất có lợi cho những người mà muốn giữ sự yên tĩnh và đảm bảo cái việc là không làm ảnh hưởng đến mọi người nhất có thể. Con chuột này hỗ trợ hai kết nối, đấy là Bluetooth và wireless. Khi mà mình dùng chế độ wireless thì mình chỉ cần rút cái cục đằng sau này ra. Đây, rút cái cục ở đằng sau con chuột này ra. Cái này nó gọi là receiver. Và mình cắm cái receiver này vào trong cái USB Type-A và mình bật lên là có thể kết nối được một cách dễ dàng. Ở trên thân của con chuột này có một cái nút bấm ở đây. Đây các bạn có thể nhìn thấy nó có một cái nút bấm. Khi mình bấm vào cái nút này nó sẽ chuyển đổi giữa các thiết bị, chuyển đổi giữa wireless và Bluetooth. Đây là MacBook và iPad của mình. Mình đang sử dụng cái receiver gắn với MacBook của mình và con chuột đang sử dụng ở chế độ wireless thì mình có thể sử dụng con chuột một cách bình thường. Và khi mà mình bấm vào cái nút giữa ở đây, nó sẽ chuyển sang cái Bluetooth, chuyển sang chế độ Bluetooth và nó sẽ kết nối với cái iPad của mình ở bên này. Đây mọi người thấy mình có thể sử dụng được con chuột một cách bình thường. Và đương nhiên khi mà mình bấm cái nút ở giữa này, tiếp theo thì nó sẽ chuyển sang MacBook của mình và lại tiếp tục sử dụng ở trên MacBook. Thì nó cho phép sử dụng đa thiết bị một cách dễ dàng. Về pin của con chuột này thì con chuột này dùng một viên pin AA. Đây mọi người thấy ở đằng sau của nó có cái nơi để chứa cái viên pin AA này. Các công bố của nhà sản xuất, con chuột này có thể sử dụng lên đến 24 tháng. Và theo trải nghiệm thực tế của mình, khi mà mình mua cái con chuột này hơn 1 năm rồi, mình chưa phải thay pin. Và mình liên tục dùng chế độ Bluetooth, mỗi ngày mình dùng 8 tiếng và một tuần mình dùng 5 ngày. Trong hơn 1 năm qua mình chưa phải thay cái viên pin này. Nên về vấn đề sử dụng pin, mọi người không cần lo lắng về cái mức độ pin của nó. Cái hay của cái việc dùng những cái con chuột của Logitech ấy, thì là nó có một ứng dụng tên là Logitech Option. Nó hỗ trợ chúng ta có thể cài đặt được những cái chức năng cho những cái phím bấm ở trên con chuột này. Với những ai mà dùng MacBook rồi ấy, mọi người sẽ thấy rằng cái trackpad của MacBook ấy có thể làm được rất nhiều việc. Khi mà mình dùng 3 ngón tay hoặc là 4 ngón tay, tùy vào cái cách mà mọi người cài đặt, mọi người có thể dùng nó được với những cái hành động hoặc là những cái tính năng khác nhau. Thì khi mà mình chọn một con chuột ấy, mình cũng mong muốn rằng con chuột đấy nó có hỗ trợ được các cái tính năng đấy. Và khi mà mình cài đặt cái ứng dụng tên là Logi Options, mình có thể cài đặt được các cái chức năng cũng như là các cái thao tác mà mình hay dùng trên MacBook đối với cái con chuột này để mình giới thiệu cho mọi người xem. Đây là giao diện sử dụng của ứng dụng Logitech Options. Mọi người có thể thấy rằng 5 nút tùy chỉnh được hiển thị ở đây. Khi bấm vào từng nút sẽ hiển thị danh sách các chức năng mình có thể cài đặt vào phím này. Rất nhiều chức năng. Đây là một danh sách các chức năng, có rất nhiều tùy chỉnh ở đây. Ví dụ như hai nút trái phải mình dùng để chuyển đổi desktop, nút giữa mình dùng để play hoặc là pause nhạc lại, và nút ở hai bên mình dùng để bật Launchpad và Gesture. Rất thuận tiện cho các tác vụ hàng ngày của mình.
thì mỗi người sẽ có cách lựa chọn khác nhau tùy vào công việc. Đây là điểm cộng khi mà Logitech có ứng dụng như vậy. Ngoài ra ứng dụng này còn cho phép chúng ta có thể tùy chỉnh được theo từng ứng dụng mà mình sử dụng. Ở đây mình thiết lập khi dùng với Chrome, hai nút trên thân chuột mình cài đặt là Back với Forward để chuyển đổi các trang web dễ dàng hơn. Nó rất là đa dạng, mang tính tùy biến và cá nhân hóa rất là cao, đem lại cái trải nghiệm tối ưu cho người sử dụng. Logitech chia sản phẩm của mình thành 3 phân khúc. Phân khúc thứ nhất là phân khúc giá rẻ, nó có giá từ 200.000 cho đến 300.000. Với những con chuột trong tầm giá này, nó chỉ có thể kết nối được wireless, tức là mình dùng cái receiver để mình cắm vào trong máy và không có các nút chức năng đặc biệt. Phân khúc trung bình có giá từ 600.000 cho đến 700.000. Và con chuột của mình đang nằm trong khung phân khúc đấy. Có một con chuột nữa là M650, Logitech Signature M650 cũng nằm trong cái khoản giá này. Thì với cái khoản giá này thì nó sẽ có kết nối Bluetooth và nó cũng có thêm các cái nút chức năng để mình có thể tùy biến cũng như là chỉnh sửa các cái chức năng này tùy vào cái tác vụ mà mọi người cài đặt ở trên cái ứng dụng là Logi Options. Và phân khúc cuối cùng nó có giá trên dưới 2 triệu. Điển hình như là những cái con chuột ví dụ như là MX Master hoặc là MX Anywhere. Với những con chuột ở tầm giá này thì nó sẽ có những cái chức năng xịn sò hơn, ví dụ như là chức năng scroll. Khi mà các bạn scroll ấy, nó sẽ xịn sò hơn những cái con chuột ở mức giá trung bình hoặc là mức giá rẻ. Với giá thành cho cái con chuột của mình ấy, lúc mình mua là 600.000. Với cái mức giá này mình nghĩ là nó phù hợp với những cái tính năng mà nó đem lại cho mình, kết nối Bluetooth và những cái phím để mình có thể custom dùng những cái hành động mà mình thường hay dùng ở trên Mac. Mình chia sẻ với mọi người một chút, nếu những ai đang dùng MacBook và dùng chuột ngoài, không cần thiết phải là con chuột này mà có những cái con chuột khác, khi mà mọi người scroll ấy, mọi người sẽ cảm thấy là nó hơi giật, nó hơi khựng khựng. Đây, để mình cho mọi người xem, đây là cái lúc mà mình đang scroll mà cảm giác nó hơi khựng khựng thì mọi người có thể cài thêm một cái app tên là MOS. Với cái ứng dụng này nó cho phép cái con chuột của mình nó có thể scroll mượt mà hơn, cảm giác là nó giống với cái việc scroll khi mà mình dùng ở trên trackpad ấy. Cảm giác khi mà mình scroll nó sẽ mượt mà hơn và cho mình cái trải nghiệm nó tốt hơn khi mà mình chuột ở ngoài. Trên MacBook ấy, thì trackpad rất là tuyệt vời rồi, mình không có điểm gì để chê trackpad cả. Nhưng mà đôi khi thì mình vẫn cần phải có một con chuột sử dụng ở bên ngoài khi mà mình sử dụng bàn phím rời hoặc là khi mà mình sử dụng các ứng dụng ví dụ như là chỉnh sửa video như Final Cut hoặc là chỉnh sửa ảnh như là Figma, thì mình cũng vẫn cần phải sử dụng một con chuột để các cái thao tác của mình nó chính xác hơn và mình bấm nó đỡ mỏi tay hơn. Khi mình lựa chọn để mua một con chuột ấy, mình cũng đã quan tâm đến một số các con chuột ví dụ như là của nhà Apple là Magic Mouse. Nhưng mà khi mà các bạn dùng Magic Mouse ấy, thì thiết kế của nó là thiết kế dẹt, dạng dẹt như thế này. Khi mà mình bấm cái con chuột ấy, tay của mình lúc nào nó cũng phải thẳng để có thể bấm được nó. Cái trải nghiệm của mình nó rất là tệ khi mà chỉ sau từ 3 đến 5 phút tay của mình nó cảm thấy rất là mỏi và mình không thể bấm được nó. Mặc dù nó hỗ trợ rất tốt cho những cái thiết bị của Apple, nhưng mà cái trải nghiệm của nó đem lại thì không phù hợp cũng như là không thoải mái đối với người sử dụng. Vì thế nên mình đã không mua con chuột đấy. Sau đấy thì mình tìm hiểu về các con chuột của nhà Logitech. Thì đương nhiên với cái mức giá phân khúc cao cấp thì số tiền chưa cho phép để mình có thể mua được những con chuột đấy, và mình tìm những cái phân khúc có giá thấp hơn. Và khi mình biết được đến những con chuột M590 này, mình đã ưng ngay từ cái nhìn đầu tiên. Và khi mà mình biết nó có hỗ trợ các cái chức năng ở trên Logi Option thì mình đã ưng ngay em nó và mua em nó về. Thứ nhất là về cách cầm nắm của nó, tay của mình cảm thấy rất là thoải mái khi mà mình dùng cái con chuột này. Và thứ hai nữa là nó có kết nối Bluetooth và mình không cần phải sử dụng dây cũng như là không cần phải sử dụng cái receiver, nó làm vướng víu và cảm thấy lúc nào đi đâu mình cũng sẽ phải cắm cái thiết bị đấy nên mình không thích. Những cái thiết bị của mình cố gắng dùng Bluetooth nhiều nhất có thể để tránh cái việc là mình phải sử dụng dây dợ hoặc là phải cắm thêm các cái thiết bị hỗ trợ bên ngoài như là receiver. Và con chuột này có hỗ trợ cả Silent Touch, mình không làm ảnh hưởng tới mọi người khi mà ở trong cái môi trường văn phòng hoặc là khi mà buổi tối mình làm việc, nó không tạo ra cái tiếng ồn quá lớn để mình có thể tập trung nhiều nhất vào cái công việc mà mình đang làm. Thêm nữa thì Logi Option cho phép chúng ta có thể tùy biến cài đặt được các cái chức năng ở trên cái con chuột của mình, và nó có cho phép dùng được nhiều ứng dụng và dùng được những cái profile khác nhau để tạo ra được cái sự phù hợp cũng như là cái thao tác mình hay sử dụng ở trên MacBook. Cuối cùng là giá thành hợp lý 600.000 cho một con chuột với những cái tính năng mà nó phù hợp với bản thân mình, và mình nghĩ rằng 600.000 đấy xứng đáng với những cái gì mà nó mang lại. Cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi video của mình. Hẹn gặp lại mọi người trong video kế tiếp. Bye bye.